Chào các bạn, hôm nay mình sẽ cho các bạn thấy một thuật toán để truyền dữ liệu cho 74HC595 bằng cách trình bày một ví dụ về việc truyền 64 bit dữ liệu ra ngoài, 64 ngõ ra. 64 bit này chứa trong một mảng gồm 8 ký tự kiểu vành sai Nicha. Mình trình bày ví dụ này vì hy vọng nó sẽ giúp các bạn nhìn ra được ưu và nhược điểm khi mà sử dụng HC595 trong việc xuất dữ liệu. Lưu ý rằng mình chỉ đưa ra thuật toán và không chạy thử code này trên một chip cụ thể nào. Ok. Đầu tiên chúng ta đến với phần cứng. Datasheet của các hãng khác nhau có sự khác biệt về tên gọi của cái chân, nên ở đây mình chọn datasheet của NSB để giới thiệu với các bạn đây. Các bạn có thể xem ở trên này. 74HC595 nó có 16 chân. Đầu tiên là hai chân VCC và GND, chúng ta sẽ không nhắc đến. Các thông số các bạn có thể xem trong datasheet, bởi vì hầu như con chip IC nào cũng có hai chân này rồi. Chân OE để enable ngõ ra, chúng ta đưa chân này xuống GND để enable. Chân MR để reset toàn bộ IC, chân này cũng đưa xuống GND để reset luôn, tức là cả hai chân này đều là mức thấp. Thường thì để nhập xuất dữ liệu chúng ta cần cố định hai chân OE xuống GND và MR lên VCC. Chúng ta sẽ quan tâm tới ba chân input khác là SHCP, STCP và DS. Ba chân này sẽ được kết nối với chip mà chúng ta sử dụng. Chân DS có nhiệm vụ là nhận dữ liệu từ ngoài vào theo mức cao thấp của tín hiệu, tức là 0V thì là bit 0, VCC là bit 1. IC nhận diện mỗi bit theo xung được cấp vào chân SHCP. Chân SHCP thì là chân nhận xung clock. Cứ mỗi xung cạnh lên tại SHCP thì IC sẽ bắt lấy một bit từ chân DS và dịch các bit còn lại từng bước một. Các bit này trượt đi trên thanh ghi 8 state shift register, tức là thanh ghi dịch. Chân STCP là khi nào mà chân STCP được nhận một xung cạnh lên á, thì 8 bit trong thanh ghi dịch sẽ được đổ ra 8 chân output của IC. Mình gọi chân STCP là chân chốt dữ liệu. Để xuất 64 bit dữ liệu ra ngoài thì chúng ta cần có 8 con 74HC595, mỗi con có 9 chân output. Chúng ta dùng 8 chân output để xuất. Các chân output đó là từ Q0 tới Q7, còn một chân output còn lại là để kết nối từ IC này sang IC khác. Chân đó chính là chân Q7S. Cụ thể là chân Q7S của IC này sẽ là đầu vào DS của IC tiếp theo. Còn các chân STCP, SHCP chúng ta sẽ nói chung vì chúng dùng chung xung clock cũng như xuất dữ liệu cùng một thời điểm. Phần thứ hai, truyền dữ liệu. Với phần cứng đã được quy định ở trên, chúng ta chia quá trình truyền làm hai giai đoạn: đẩy dữ liệu và chốt dữ liệu. Với mảng array có dạng Ensencha, như ban đầu ta đã nói, nó sẽ có dạng như sau. Trong đó bit có trọng số thấp nhất ở phần tử đầu tiên của mảng này sẽ là giá trị đầu tiên được xuất ra và sẽ nằm ở cái ngõ ra cuối cùng, ngõ ra xa nhất của toàn bộ 8 con 74HC595. Thuật toán mình đưa ra như sau. Các bạn nhìn trên hình hoặc là xem ở đây. SHCP, STCP, DS viết thường là các biến ghi giá trị của các chân chip nối tới cái chân tương ứng của con 74HC595. Mỗi lần thay đổi giá trị các chân này, chúng ta sẽ export nó ra. Đèn này ở các dòng chip khác nhau có thể khác nhau tùy thuộc bạn dùng chip gì, nên mình không nói rõ, mình chỉ ghi đơn giản vậy thôi. Để truyền 64 bit thì chúng ta cần có 64 xung cạnh lên đưa vào chân SHCP để đẩy dữ liệu. Do vậy chúng ta cũng có 64 xung cạnh xuống, có lên thì phải có xuống nhé. Vậy nên chúng ta phải tạo một miếng T kiểu Ensencha chạy từ 0 tới 127 để tạo 64 xung clock lên và xuống.
biến này chạy trong một vòng lặp 128 lần để thực hiện điều đó. Và SHCP phụ thuộc vào biến T. SHCP sẽ bằng 0 nếu T là số chẵn, bằng 1 nếu T là số lẻ, nhờ vào dòng lệ này. Khi mà có xung kình xuống tại chân SHCP thì quá trình nhận và đáy dữ liệu không xảy ra, nhưng mà đây là thời điểm tốt nhất để chân DS nhập trạng thái mới, tức là nhập vào dữ liệu tiếp theo, các bit tiếp theo. Nên chúng ta đặt một biến T2 cũng có kiểu insignature. Biến này là phép chia lấy dư của T cho 2, mà khi T chạy từ 0 tới 127 nên T2 sẽ chạy từ 0 tới 63. Mỗi lần T2 mà tăng lên 1 á, thì một bit mới trong mảng array sẽ được nhập vào biến DS bởi dòng lệ này. Trong ngôn ngữ lập trình C thì cái shadow thuộc tính như này đại diện cho một vòng lặp giống vòng lặp for, với T là biến lỗi, biến T là 128 lần, biến T2 là 64 lần. Sau khi truyền hết 64 bit dữ liệu trong vòng lặp, 74HC595 cần một xung kình lên từ STCP, nên chỉ đơn giản là chúng ta xuất ra một bit 1 rồi quay lại xuất một bit 0 tại chân STCP. Có một điểm quan trọng cần phải làm, đó là thiết lập trạng thái ban đầu cho chân STCP khi khởi động chương trình, và là trước khi truyền 64 bit dữ liệu. Toàn bộ quá trình có thể bị thất bại nếu mà bạn quên làm điều này. Mình thường dùng các chip có tốc độ nhỏ hơn 8 MHz nên không quan tâm tới cái tần số xung truyền dữ liệu tới 74HC595. Tần số này bạn có thể xem trên datasheet. Tín hiệu mà bạn truyền tới không được lớn hơn, nếu không thì IC sẽ không nhận được. Vì vậy nếu các bạn dùng các chip có tốc độ xử lý mà nhanh hơn thì có thể các bạn cần phải thêm các dòng lệnh delay và tìm cách nào đó cho nó trễ đi. Các lệnh delay có thể được thêm vào những chỗ này. Ok, mọi đóng góp xin các bạn để lại dưới phần bình luận. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.